dặn dò. Xin hứa với tôi hôm nay, trên đầu chúng ta có mặt trời và buổi trưa đứng bóng, rằng không bao giờ em thù hận con người. Dù con người có đổ chụp trên đầu em cả ngọn núi hận thù tàn bạo, dù con người giết em, dù con người dẫm lên mạng sống em như là dẫm lên run rế, dù con người móc mật moi gan em, đầy ải em vào hang sâu tự nhục, em vẫn phải nhớ lời tôi căn dặn, kẻ thù chúng ta không phải con người. Xứng đáng chỉ có tình xót thương vì tôi, xin em đừng đòi điều kiện, bởi không bao giờ oán hờn lên tiếng đối đáp được sự tàn bạo con người. Có thể ngày mai trước khuôn mặt bạo tàn một mình em đối diện, hãy rót cái nhìn dịu hiền từ đôi mắt, hãy can đảm dù không ai hay biết, và nụ cười em hãy để nở trong cô đơn, trong đau thương thống thiết. Những người yêu em dù lênh đênh qua ngàn trùng sinh diệt vẫn sẽ nhìn thấy em. Tôi sẽ đi một mình, đầu tôi cúi xuống, tình yêu thương bỗng trở nên bất diệt. Đường xa và gặp gành muôn dặm, nhưng hai vầng nhật nguyệt sẽ vẫn còn để soi bước cho tôi.